Mọi người có để ý là có những người mình đã từng rất thân nhưng bẵng đi một thời gian lại không nói chuyện nữa không? Không cãi nhau, không giận hờn, chỉ là bận thôi. Cuộc sống cứ cuốn đi mỗi người mỗi nhịp. Lúc chợt nhớ ra thì thấy đã lâu lắm rồi, chẳng còn ai nhắn tin trước. Có lúc vô tình nhìn thấy họ hiện lên story, mình mỉm cười rồi vuốt qua, không dám nhắn, vì sợ ngượng, sợ lỡ người ta không còn nhớ mình nữa. Từ ngày biết Thêu, May hay nghĩ về những người như thế. Những người có thể không còn thân như xưa, nhưng họ đã từng là một phần tuổi trẻ rất đẹp. Nếu bạn đang nghĩ về một người nào đó, hãy thêu thử một thứ gì dành riêng cho họ nhé. Đôi khi không phải là mình đang thêu một món quà, mà là mình đang thêu lại một mối quan hệ đã từng rất có ý nghĩa với mình.